Nét 1. Cong trái và lượn ngang. Đặt bút trên đường kẻ 5. Viết nét cong trái rồi lượn ngang giống nét đầu ở chữ hoa hát. Dừng bút trên đường kẻ 6. Nét 2. Móc ngược trái. Từ điểm dừng bút của nét 1, hơi lượn xuống để viết nét móc ngược trái. Khi chạm đường kẻ 1 thì lượn cong lên rồi uốn vào trong. Dừng bút trên đường kẻ 2. Chú ý, chân nét móc rộng hơn nét cong ở đầu chữ. Nét 1. Cong trái và lượn ngang. Đặt bút trên đường kẻ 5. Viết nét cong trái rồi lượn ngang giống nét đầu ở chữ hoa hát. Dừng bút trên đường kẻ 6. Nét 2. Móc ngược trái. Từ điểm dừng bút của nét 1, hơi lượn xuống để viết nét móc ngược trái. Khi chạm đường kẻ 1 thì lượn cong lên rồi uốn vào trong. Dừng bút trên đường kẻ 2. Chú ý, chân nét móc rộng hơn nét cong ở đầu chữ.